Chiếc túi nhỏ hình quả thanh long này vừa có thể đựng tai nghe, vừa có thể là một chiếc móc khóa nhỏ để trang trí túi xách. Mà móc thì rất là nhanh đó. Với những mũi móc cơ bản thì với những bạn mới bắt đầu cũng rất là dễ dàng để thực hiện được. Vì thế các bạn hãy cùng mình chuẩn bị kim và len, chúng ta cùng móc mẫu túi này nha. Nếu bạn cảm thấy những gì mình chia sẻ trong video này thực sự hữu ích với bạn thì hãy nhấn nút thanh bên dưới nha. Sự ủng hộ của bạn dù rất nhỏ thôi nhưng lại là động lực rất lớn để mình có thể tiếp tục duy trì kênh và dành nhiều thời gian tâm huyết để mà mang đến cho bạn nhiều hướng dẫn dễ thương và chất lượng hơn nữa. Cảm ơn bạn vì đã ở đây, đã xem đến video đến cuối và đồng hành cùng mình trên hành trình móc len này. Thật lòng biết ơn các bạn rất nhiều. Chúng ta sẽ móc phần thân túi với màu hồng này. Thì trước hết cái hàng đầu tiên mình sẽ tạo vòng tròn mã thuật. Thì cách tạo vòng tròn mã thuật như sau. Đưa kim vào lấy mũi đầu tiên, chúng ta sẽ móc vào vòng tròn mã thuật này 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6. Sau đó mình sẽ rút cái sợi dây này để thu nhỏ vòng tròn lại. Lúc này mình sẽ móc mũi dời vào cái đầu của mũi đơn đầu tiên này. Và mình sẽ kẹp luôn cái sợi dây này vào. Như vậy là mình kết thúc hàng móc thứ nhất. Bắt đầu hàng móc thứ hai thì mình sẽ móc lên một mũi bính. Sau này ở mỗi lần lên hàng mình sẽ lên một mũi bính như vậy và mình sẽ không nhắc lại nha. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây là một mũi tăng. Mũi tăng sẽ gồm 2 mũi đơn chung chân, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn. Mình sẽ đánh dấu lại mũi đơn đầu tiên. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Và cứ như vậy mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi tăng cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ hai này mình sẽ có 12 chân mũi. Hàng thứ ba, chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình móc một mũi đơn. Và ở hàng thứ ba này mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ ba mình sẽ có 12 chân mũi. Hàng móc thứ tư. Ở hàng móc thứ tư này mình sẽ móc ở dây phía sau, nghĩa là cái dây này. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc vào đây mũi tăng. Từ đây chúng ta sẽ lặp lại cái cụm móc là một mũi đơn, một mũi tăng. Mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Và mọi người lưu ý là chúng ta chỉ móc ở dây phía sau thôi nha. Thì khi kết thúc hàng móc thứ tư này mình sẽ có là 18 chân mũi. Ở hàng móc thứ tư này mình sẽ còn lại một cái dây phía trước này. Nên mình sẽ đưa kim qua như thế này và đánh dấu lại. Mình dùng một sợi len khác nào để đánh dấu lại. Hàng móc thứ năm, ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Qua chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi tăng. Qua chân móc kế bên mình móc một mũi đơn. Và từ đây mình sẽ lặp lại cái cụm móc là một mũi đơn, một mũi tăng, một mũi đơn. Và mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng thứ năm. Để khi kết thúc hàng móc thứ năm thì mình sẽ có là 24 chân mũi. Ở hàng 6, 7 và 8 mọi người sẽ tăng dần đều.
Mình sẽ để công thức trên màn hình để mọi người có thể móc theo. Chúng ta sẽ móc đến hàng thứ 8 và sẽ gặp lại nhau. Hàng móc thứ 9 mình sẽ móc ở dây phía sau. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình móc một mũi đơn. Mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn cho đến hết hàng. Thì ở hàng thứ 9 này mình sẽ có là 42 chân mũi. Và mình sẽ dùng cái kim kéo cái phần len, kéo cái đoạn len này lên để mình đánh dấu lại cái hàng móc của dây phía trước nè. Từ hàng thứ 10 đến hàng 13 thì mỗi hàng móc mình sẽ móc như sau. Mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn và mình móc như bình thường. Thì chúng ta sẽ thực hiện 4 hàng móc. Mỗi hàng móc như vậy sẽ có là 42 chân mũi. Từ hàng 14 đến hàng 18 mọi người sẽ lặp lại cách móc của hàng 9 cho đến hàng 13. Chúng ta sẽ móc lên thêm một đoạn như thế này. Hàng móc thứ 19 mình sẽ móc ở dây phía sau. Ở chân đầu tiên này mình sẽ móc một mũi đơn và mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ 19 này mình sẽ có 42 chân mũi. Hàng móc 20 mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn và mình móc bình thường như thế này. Mình sẽ móc như vậy cho đến hết hàng 20 thì mình có được là 42 chân mũi. Hàng móc thứ 21 5 chân móc đầu tiên này mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Chân móc thứ nhất, 2, 3, 4, 5. Sau đó mình sẽ thực hiện mũi giảm. Thì mũi giảm sẽ gồm là 2 mũi. Mình sẽ giảm lại còn 1. Sau đó thì mình sẽ thực hiện cái cụm móc là 5 mũi đơn và 1 mũi giảm. Mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ 21 mình sẽ còn lại là 36 chân mũi. Hàng móc 22 mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn và mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Ở hàng 22 này sau khi kết thúc mình sẽ có 36 chân mũi. Ở hàng móc 23 này mình sẽ bắt đầu tạo lỗ luồn dây. Thì trước tiên thì mình sẽ móc lên 5 mũi bính. Phía dưới này mình sẽ bỏ đi 2 chân. Qua chân này mình sẽ móc vào đây là một mũi kép. Sau đó mình sẽ móc 2 mũi bính. Và phía dưới mình cũng bỏ 2 chân. Qua chân thứ 3 mình móc một mũi kép. Sau đó chúng ta sẽ lặp lại cái cụm như thế này, 2 bính, bỏ 2 chân ở phía dưới và một mũi kép để tạo các lỗ. Thì mình sẽ lặp lại cái cụm này 9 lần nữa. Đến cụm cuối cùng này mình sẽ móc 2 mũi bính. Phía dưới này mình cũng bỏ 2 chân và mình qua cái dây bính đầu tiên này, dây 5 bính này mình sẽ đếm lên 1 2 3. Mình sẽ móc mũi dời vào cái chân bính thứ 3. Như vậy là mình kết thúc hàng móc và mình kéo đoạn len ra để cắt len. Bây giờ mình sẽ bắt đầu móc những cái phần gai của thanh long. Thì ở những cái hàng mà có cái dây phía trước này nè,
mình sẽ bắt đầu đưa kim vào để nối len, mình móc gai. Ở hàng thứ tư này mình sẽ đưa kim vào và nối len màu hồng này. Ở hàng này mình sẽ móc những cái gai nhỏ, thì mỗi cái gai thì sẽ chiếm là 3 chân móc. Mình lấy len lên và ở chân đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân tiếp theo mình móc một mũi đơn. Chân tiếp theo mình móc mũi đơn nữa là 3 mũi đơn. Rồi sau đó mình sẽ móc lên một mũi bính và quay cái đầu móc này lại. Mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn và mình sẽ tiếp tục móc thêm 2 hàng. Thì ở hàng móc thứ ba này, khi mà mình đang thực hiện mũi đơn, mình sẽ giữ như thế này và mình đưa cái len xanh này vào để nối len. Chúng ta sẽ móc lên một mũi bính và quay cái đầu móc này lại. Ở chân móc đầu tiên mình cũng móc một mũi đơn. Chân móc tiếp theo thì mình sẽ thực hiện mũi giảm, thì 2 mũi đơn sẽ giảm lại còn 1 như thế này. Sau đó là mình lại tiếp tục móc hàng thứ 5. Hàng thứ 5 mình sẽ thực hiện mũi giảm. Lên một bính và mình sẽ thực hiện hàng móc thứ 6, thì mình sẽ móc một mũi đơn. Như vậy là mình sẽ cắt len. Thì ở cái phần gai nhỏ này mình sẽ móc tổng cộng là 6 hàng móc. Mình sẽ để công thức trên màn hình để mọi người có thể theo dõi và móc theo dễ dàng hơn. Ở cái phần này mình sẽ cắt len đi. Ở hàng thứ tư này mình sẽ móc được 4 cái gai nhỏ. Ở hàng thứ 9 và hàng thứ 14 này mình sẽ móc những chiếc gai lớn. Mỗi chiếc gai lớn sẽ chiếm là 7 chân mũi. Bây giờ mình sẽ nối len vào và mình móc lần lượt mỗi chân móc một mũi đơn và chúng ta sẽ móc là 7 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Lúc này mình sẽ lên một bính và mình quay lại, mình móc hàng móc thứ 2. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc mũi giảm. Sau đó mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn và chúng ta móc 3 mũi đơn. Còn lại 2 chân móc cuối này mình sẽ thực hiện mũi giảm. Hàng móc thứ 3 này mình sẽ vừa giảm mũi và đồng thời cũng đổi màu len. Thì ở chân móc đầu tiên này mình sẽ thực hiện mũi giảm. Sau đó mình móc một mũi đơn. Còn lại 2 chân mũi này mình sẽ thực hiện mũi giảm và mình đổi màu len. Hàng móc thứ tư, chân móc đầu tiên mình sẽ thực hiện mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện mũi giảm. Và lúc này mình sẽ thực hiện hàng móc thứ 5. Hàng móc thứ 5 mình sẽ giảm hết. Sau đó quay lại để móc hàng móc thứ 6. Hàng móc thứ 6 mình sẽ móc một mũi đơn. Và lúc này mình sẽ khóa mũi và kéo len ra để cắt len. Ở hàng thứ 19 thì chúng ta sẽ móc những chiếc gai tương tự như ở gai của hàng 9 và hàng 14 này. Tuy nhiên là mọi người sẽ móc từ hàng 1 cho đến hàng 5 thôi. Đến hàng 5 thì chúng ta dừng lại và chúng ta cắt len. Thì mọi người sẽ tiếp tục móc cho đến khi mà nó full hết cái phần trái này.
Về phần dây treo thì mọi người sẽ móc cho mình một cái đoạn dây bính dài khoảng 80 mũi bính. Mình gấp đôi lại nó sẽ như thế này. Sau đó mình sẽ luồn vào cái phần túi ha. Như vậy là chúng ta đã cùng nhau móc xong chiếc túi đựng tai nghe hình quả thanh long. Cảm ơn các bạn xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc các bạn móc len vui vẻ và chào tạm biệt. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Bye.